tôi cũng đã lấy vợ rồi, nên bây giờ là tôi chỉ nhận đứa con thôi. Nên là tôi chỉ nhận cháu trai tôi thôi. Còn cô đi đâu thì đi, cô cứ đi đâu thì đi, còn để cái thằng cháu này ở lại với tôi thì con này là con của cháu thì cháu phải mang đi theo. bà làm kiểu này tôi không đồng ý tí gì cả. Chuyện này xảy ra đột ngột quá, chốt một nhát mình chưa thể chấp nhận được. Thôi thì cho anh Hướng về nhà để sắp xếp cái công việc này cho nó xong đi đã, lúc đấy mình nói chuyện với anh ấy sau. Mình biết anh ấy chắc cũng đau buồn lắm, nhưng mà mình còn đau buồn hơn, quá khổ rồi. Thôi bây giờ mình phải tìm anh ấy để mình chuẩn bị tâm lý để đối phó với chị ta mới được. Được quá, mình còn chả giải quyết được cái gì. Mẹ em vào đây. Sao có kết quả rồi con? Có kết quả rồi mẹ, chính xác là con của con đấy. À thế á? Ôi trời, thế thì vui quá làm gì nữa. Đây mẹ xem. Cho mẹ xem. Ôi trời, đúng rồi con ạ. Thế mà hàng mười mấy năm trời liền nó lại để đứa cháu mình nó đi lang thang theo nó khắp nơi khắp chốn này. Thế bây giờ là kết quả đúng rồi con ạ. Tốt quá rồi, mừng rồi. Cái này mẹ mừng lắm rồi. Mẹ, con đi làm xong là con cũng ghé qua con lấy luôn kết quả. Thế con nhìn thấy là chính xác là đúng là con của con thật. Con rất mừng, con cũng rơi nước mắt đấy. Nhưng mà con thôi, con bảo là thế thì con đi về nhà trong, nhà vợ ấy. Thế là con cho vợ con xem. Con cứ nghĩ là vợ con cũng là vui, nhưng mà vợ con lại bảo là nếu như thế thì anh hãy đi về đi, bây giờ là anh cũng có con từ trước rồi, xong bây giờ là cũng có cả vợ người yêu cũ xưa đến nữa, thì anh cứ đi về đi. Cho là vợ con nói như thế thì vợ con cũng đóng cửa, không cho con ở đấy nữa, mang hết quần áo đồ đạc với lại túi cho con đừng con mang về rồi. Thế con cũng tôn trọng cô đấy. Thì bây giờ con cứ về nhà ở một thời gian mấy hôm, xong là mẹ hay là con lại vào chỗ vợ con ấy nói chuyện xem là vợ con có thông cảm được không. Không thì bây giờ con cũng được một đằng thì rất vui, một đằng thì lại cũng lại buồn, nên bây giờ con cũng không biết suy nghĩ nào được mẹ. Đấy, xét nghiệm mà cầm được tay như thế này là mẹ mừng lắm rồi. Thế nhưng mà thôi, giờ cái Tuyết nó đang sốc như thế thì con cũng phải làm động viên nó. Nhưng mà thôi bây giờ nó đã bảo giải quyết rồi, cho con về đây để cho nó khuây khỏa cái lúc con nói chuyện đấy thì nó khuây khỏa đi tí, để thời gian xem nó như thế nào thì mình thôi tốt nhất là con cứ ở nhà đây một thời gian đã, xong xem ý cái Tuyết như thế nào đã, xong rồi vợ con thì đến hôm nào thì mẹ con mình lại vào đấy nói xem nó có chấp nhận là cùng nuôi cái đứa con của con không. Nếu mà không chấp nhận thì lúc ý lại là chuyện. Nhưng mà bây giờ mình mẹ chưa được gặp đứa Tuyết nên là chưa tâm tư được với nó, thì nên nó sốc là phải thôi. Đáng nhẽ con phải về nói chuyện với mẹ trước để mẹ bàn theo chiều hướng đã.
Thế con lại đi thẳng tắp vào nói chuyện báo có tin vui cho Tuyết thì đời con gái nó cuộc sống của nó như thế thì nó cũng sốc chứ. Nên là con đáng nhẽ là con phải về bảo mẹ trước đã, mẹ mới được bàn với con vào để nói chuyện với Tuyết. Thế con lại làm thế thì đuổi con là phải thôi. Thôi cứ ở nhà vài hôm đã con ạ. Xong bây giờ mình lại tính cái chuyện là cái thằng cò là nó đúng phải con của con rồi thì để xem như nào đã. Nó dứt khoát cái chuyện này đã, xong rồi lại bắt đầu lại vào lại từng bước một vào nói với vợ con cho vợ con thông cảm. Không ngờ mà mười mấy năm qua mà chị ta bỏ anh Hướng như thế. Con lớn rồi bây giờ lên mới tìm anh Hướng. Bây giờ mình cũng chả biết phải nói với anh Hướng thế nào. Tốt nhất là mình cứ giải quyết cái vấn đề cái đứa con của con trước đã. Còn cái Tuyết thì vợ con ấy thì từ từ thì nó đâu nó cũng bây giờ tất nhiên là nó sốc thôi, nhưng mà dần dần nó hiểu ra. Vâng. Thì nó cũng đang muốn có một đứa con nương tựa, thì dần dần nó hiểu ra. Thì lúc ấy mẹ vào bắt động viên nói chuyện với nó. Vâng. Thì thôi bây giờ mẹ điện cho cái Hạnh để nó đưa cái thằng cò ra đây đã. Xong để cho ba mặt một lời để nói cho nó, để cho nó biết là giấy trách nhiệm là đúng là con của con. Với mẹ Xong rồi xong rồi lúc ấy từ từ mình giải quyết vấn đề với mẹ nó nữa. Vâng. Cô đưa thằng bé ra ngoài nhà cho tôi đấy. Đừng ra luôn nhá, cho cả thằng bé ra luôn nhá. Vâng ạ, của đây làm điều kiện để lúc mẹ con nó ra đây để mình có biết đường nó. Vâng. Đấy, bây giờ mẹ nói với con như này để cho mẹ con mình hợp chung một ý, không có lúc ở ra người nói nọ người nói kia khó. Thì bà với con là bây giờ con là con của con rồi. Thế bây giờ ý mẹ là muốn lấy cháu rồi, còn cái Hạnh là không thể mà chấp nhận mà ở với mình được. Con nó cho nó ở đây với mình. Thế bây giờ con nếu ngày xưa ấy mà con chưa có vợ ấy thì thôi thì mình tha thứ cho nó ở được. Thế nhưng bây giờ là con lại có gia đình rồi, có vợ rồi. Bây giờ mà chấp nhận nó thế thì cái Tuyết không thể nào chấp nhận cho con được. Mà mẹ cũng không tán thành như thế. Nên là tốt nhất là bây giờ lúc ra đây ba mặt một lời là con cũng nói cho cái Hạnh biết ấy là lấy đứa con thôi, còn mẹ thì đi đâu thì đi, lấy chồng thì đi, không biết, kệ nó. Thế nếu mà nó đòi cái khoản tiền mà bù lao nuôi con nuôi dưỡng đó thì thôi thì mẹ con mình lại
tính sau thì thôi mình trả cho nó một ít tiền để cho nó đi đâu thì đi, nó lấy chồng lấy, chứ còn không thể mà một mình con mà hai vợ được, đến lúc là khó xử lắm. Tốt nhất là mẹ bàn với con là rõ ràng như thế đấy, để lúc nó ra là có chiều hướng mà nói. Có lúc là con lại không biết đường nói, mà cái con này là nó ghê gớm lắm đấy, cái con Hạnh ấy, vân tận là nó phá tan gia đình con đấy. Giờ vợ chồng con đang đầm ấm với nhau, chỉ có thiếu thốn một đứa con thôi. Bây giờ có một đứa con đấy rồi, mẹ cũng thích rồi, cháu của mẹ đấy rồi, mẹ thích rồi, thì trước sau cái Tuyết nó cũng thông cảm, nó hiểu thôi. Nhưng bây giờ mình phải nói cho rõ với cái Hạnh này. Mẹ, bây giờ con khó xử lắm, khó nghĩ lắm, không biết thế nào làm, tính thế nào cho được. Vì bây giờ cái Hạnh nó chắc chắn nó có một ý đồ gì rồi, vì nó nghĩ là nó cũng tính là chắc chắn là con của con rồi. Đấy, đúng rồi, cho nên là bây giờ thời gian qua cũng lâu, hơn 10 năm rồi, con cũng lớn rồi, thì bây giờ chắc nó nghĩ một cái như thế nào thì nó mới đưa con lên. Bây giờ mẹ con mình còn chưa biết là ý nó như nào. Đấy, hôm qua nó cũng nói, nhưng mà là vì tương lai, nghĩ con tương lai, mọi người cùng trang lứa thì có bố có mẹ đầy đủ. Thế bây giờ con của mình lại không có bố, nên là mới mang lên tìm con. Đấy, cái câu nói của Hạnh là nói như thế là con cũng đã hơi khó nghĩ một chút rồi. Đấy, bây giờ chắc chắn là mình nhận đứa con, thì bây giờ là không biết mẹ nói như thế nào. Đấy, ý của con cũng giống ý của mẹ thôi. Nếu Hạnh cô ấy là cô để được đứa con cho mình, cho mẹ con mình cùng nhau ở đây, cùng nhau nuôi lớn cũng được, mà lo mỗi cái là thì nó lại có nhiều cái vấn đề. Đấy, thì bây giờ lo là lo nó cả mẹ cả con muốn đòi hỏi ở đây cùng con nữa thì rất dở. Đấy, nếu như Hạnh nó đồng ý thì thôi để đứa con đây cho mẹ con mình nuôi, xong là tiền công các thứ từ xưa là cô ấy cũng có công mang nặng đẻ đau, thì cứ xem cô ấy lấy bao nhiêu tiền thì mẹ con mình cố gắng đưa tiền cho cô đấy, xong là cho cô đấy đi lấy chồng, hay đi đâu thì đi, hay đi làm ăn cũng được, mà không biết cô ấy có đồng ý không. Đấy, bây giờ mẹ cũng theo ý của mẹ với con như nhau. Thế thôi bây giờ mình mẹ vừa điện cho nó thì chắc nó hai mẹ con nó sắp ra đến đây rồi. Thì thôi để xem như thế nào cho nó giúp cái hai mẹ con được nói nhé. Chờ đến cô ấy ra là mình tính sao, xem là ý của cô ấy là như thế nào, cô tính thì đã lúc ấy mình tính sau. Giờ hôm nay chuẩn bị nó chắc là nó cũng đang trên đường ra rồi. Đấy, con ngồi đây. Hôm qua ngủ ngon không con? Anh Mấy bao nhiêu năm qua chắc là cháu sống vất vả lắm. Bây giờ em xem Có bố kết quả đấy. vất vả. Thương cháu thật đấy, bà xin lỗi cháu nhé. Thương thằng cháu. đấy, thế mà bảo anh có con với em, anh cứ bảo anh không tin, Bao nhiêu năm kết quả đã gió rồi. Bây giờ là anh còn chối được nữa không? Tại mẹ cháu thì con ạ, không liên lạc với bà nên là bây đấy, giờ thì anh mới nói bảo là cái gì cái nó phải có rõ ràng thì anh mới công nhận, chứ còn thực sự thì không có rõ ràng thì đương nhiên là
mười mấy năm trời rồi thì em mới bảo là mang con về đây, bảo là con của anh thì làm sao không có cơ sở pháp lý nó chính xác thì làm sao mà anh tin được. Cô ạ, tôi có rất thưa bây giờ là cháu của tôi là chính xác là cháu của tôi rồi. Tôi cảm ơn cô trong cái thời gian qua cô chăm sóc nuôi nấng hơn chục năm nay, bây giờ mới đưa cháu tôi lên này là tôi cảm ơn cô trong tấm lòng cô, vì là còn biết đường đi tìm bố nó, bây giờ tìm bà nó thì tôi cảm ơn cô lắm. Nhưng mà cuộc sống thì tất nhiên là vất vả, bây giờ được đứa cháu tôi được cái này là tôi mừng lắm rồi. Về mẹ với anh Hướng nữa, em định giấu mẹ với lại anh không cho biết đâu, nhưng mà hoàn cảnh của em thì quá là khó khăn và yếu đuối thì con không thể, em không thể cho con bị thiếu bố với lại thiệt thòi, thì em mới quyết định là về đây tìm mẹ với lại anh để có cho mẹ và anh giúp để cho con có một danh phận để cho con giống như mấy đứa trẻ khác có bố có mẹ. Rồi giờ đã có sáng tỏ rõ ràng rồi, anh cấp cái giấy này đã. Giống bố nó, từ cả cái móng tay giống bố nó thời bé bé. Bây giờ tôi nói với cô thế này, thì kết quả nó cũng rõ ràng rồi, thì cũng cảm ơn cô trong thời gian qua. Đây ở đây với bà nhé. Cô cũng chăm sóc con lớn từng này tuổi, đến nay là cô cũng mang về cho cả bố cả bà, thì việc đấy thì tôi cũng cảm ơn cô. Nhưng mà bây giờ tôi nói chuyện với cô thế này, thì cô cứ bình tĩnh để tôi nói nhé. Đấy, bây giờ con thì là con của tôi thật, với cô là có con thật, nhưng mà bây giờ là tôi cũng đã lấy vợ rồi, nên bây giờ là tôi chỉ nhận đứa con thôi. Còn cô ấy, cô đi về hoặc đi lấy chồng hoặc đi làm ăn ở chỗ nào thì đấy là tùy cô nhé. Bố nói thế con ở với bà nhé, với bố nhé. Anh nghĩ thế nào ấy? Anh bảo là em để con ở đây, em mà đã để con ở đây thì em cũng không sinh con ra rồi. Em bỏ thì em bỏ từ cái lúc là em biết em có con với anh, từ lúc 1 tháng 2 tháng ở trong bụng của em rồi anh ạ. Em đẻ con ra, em tự một mình nuôi con lớn, và hiện tại đến bây giờ em mới đưa con đến gặp anh và mẹ đây để cho con có đủ bố và mẹ, để con có đủ điều kiện để đi học. Thì anh lại bảo là em để con ở đây, để em đi chỗ nào thì đi, em không có chỗ nào để đi thì em mới về tìm anh. Anh nói thế mình nghe được à? Tôi không có gì thay đổi đâu, tôi quyết tâm là tôi chỉ nhận con thôi, chứ không bao giờ đồng ý cho hai mẹ con ở cùng đây đâu. Tôi đã nói với cô là cô cũng phải hiểu rồi, vì tôi cũng đã có gia đình, có vợ rồi. Đấy, thời gian này thì vợ chồng tôi đang yên ấm, hạnh phúc. Thì đương nhiên là em xảy ra cái chuyện này thì vợ tôi đã không vui rồi, giận tôi rồi, sẽ đuổi tôi về nhà rồi. Nên là em thử suy nghĩ xem. Hai mẹ con tôi thì chấp nhận là con đây thôi, ở đây ăn học, đây đến chốn. Còn cô thì đi về phải đi làm ăn xa.
cô suy nghĩ thế nào. Còn hiện tại bây giờ là tôi cũng đang có vợ nên là cô cũng ở đây được. Nếu cô lên trước khoảng tầm mấy năm trước ấy, tôi chưa lấy vợ đấy thì nó khác. Còn giờ gia đình tôi cũng lấy vợ rồi, đang yên ổn và hạnh phúc, nên là việc này thì em không được ở đây lâu. Bây giờ đã rõ ràng là con với cái rõ ràng đây rồi thì thôi, em đi chỗ khác làm ăn đi. Cái Hướng đã nói với cô rồi. Bây giờ tôi cũng nói rõ là cháu của tôi thật rồi. Bây giờ tôi chấp nhận là nuôi thằng cháu, cho nó ở đây với tôi, cho ăn học. Thế còn không thể chấp nhận cô được ở đây với tôi được, vì là Hướng nó có vợ rồi, có vợ, có gia đình, có hạnh phúc rồi. Bây giờ không thể mà để cho cô ở lại cùng với tôi được, với con cô được. Nên là cháu của tôi rồi, tôi chấp nhận nuôi cho nó ăn học cùng với bố nó đây, để cho sau này tương lai của nó cho nó có tương lai. Nhưng còn nó không thể đi theo cô nữa. Còn đấy, trong cái thời gian cô nuôi nó hơn chục năm đấy, thế bây giờ là tôi sẽ cho cô một số tiền để cô đi mua nhà, mua đất cô ở, xong là cô làm ăn. Thế còn không thể mà tôi không thể chấp nhận cô mà ở đây với con với tôi được đâu, vì nó đã có gia đình rồi. Nếu cô làm như thế thì là đương nhiên là phá hạnh phúc của Hướng. Mẹ nói cái gì? Dù con của con với lại con có nghèo đi chăng nữa thì con đi đâu con cũng phải đưa con của con đi theo. Bởi vì con có đi ăn mày hay đi ăn xin ăn thuê ở đâu thì con cũng đã đưa con của con đi theo đến tận bây giờ. Đến tận bây giờ con cũng đã 13 tuổi rồi thì con cũng không bỏ con của con. Bây giờ đến hiện tại bây giờ thì con mới đưa về gặp anh với lại mẹ. Thì mẹ bảo con để con ở đây, mẹ cho con một khoản tiền, thì con nghĩ là khoản tiền đấy thì con cũng cần thật, nhưng mà con không bằng con của con mẹ. Thế bây giờ tôi dù sao nữa cô cũng biết đấy, bây giờ Hướng nó có vợ rồi, có gia đình rồi. Thế bây giờ tôi chỉ nhận đứa cháu thôi chứ làm gì mà nhận cô được nữa. Vì là bây giờ làm thế thì cô đương nhiên cô phá hạnh phúc của con trai tôi chứ. Nên là tôi chỉ nhận cháu trai tôi thôi. Còn cô đi đâu thì đi, tôi cho một khoản tiền lớn đấy, nhiều cô mang đi mua đất, đất là mua nhà để làm ăn. Còn thằng cháu là cứ ở đây với tôi, vì cô chủ động là lên để cho nhận bố nhận bà. Thế bây giờ là tôi nhận rồi, cô lại còn lý ra thì cô muốn kiểu gì nào? Anh Hướng, anh nghe mẹ nói như thế mà được à? Em thì anh nữa chia rẽ mẹ con của em đã cất công nuôi con lớn từng này rồi. Em ở như vậy đến tận bây giờ không lấy ai, Thế thì cũng cháu không ở với ta. yêu ai đến tận bây giờ. Đấy, bà con đi với mẹ rồi. Sao bây giờ là nhận được bố rồi, được bà đấy rồi, là con ở đây là mừng lắm rồi, còn đi theo mẹ làm gì để cho khổ con. Tốt nhất là con cứ ở đây với bà cho bà con ăn học đến nơi trốn. Anh nhìn thằng bé kìa, bây giờ nó ngồi ở đấy khóc, anh không thấy tội nghiệp cho nó. Thì anh vẫn thương con mà. Bây giờ anh biết chính xác là con của anh thì anh vẫn thương, chứ sao anh không thương. Nhưng mà là cái hoàn cảnh bây giờ anh em mình không có duyên nữa. Cái thời điểm trước thì bỏ qua đi, bây giờ là em cũng mang con về đây rồi thì anh cũng nhận là cho con ở đây để hai mẹ con anh chăm sóc và nuôi dưỡng thành đạt. Còn em thì cũng còn trẻ thôi, em đi bước đi lấy chồng đi. Chứ còn anh bây giờ anh cũng có vợ rồi thì không thể chấp nhận được em ở đây được, ảnh hưởng đến gia đình của anh, nên là em phải hiểu điều đấy. Mẹ đã nói thế thì từ nay trở đi thì con không gọi mẹ là mẹ nữa, con gọi mẹ bằng bác. Với lại anh với tôi thì không có cái gì với nhau nữa. Anh công nhận con của anh thì tôi mang con của tôi đi về. Thôi cô cứ đi đâu đi,
ở lại. Con mình đi. Anh đang bảo là con của anh thì cho ở đây chứ. Anh không nhận con của anh thì anh không nhận. Cháu cứ ở lại với Anh nhận con của anh không thì không nhận mẹ con em thì Con cứ ở đây với cho bố. con của Con cứ ở đây với bố. tôi không, anh từ nay trở đi là không được gặp con của tôi. cô không được mang cháu tôi đi đâu. Bác không được gặp con của tôi cho đến khi nào bác với lại anh chấp nhận tôi về đây thì tôi mới cho con của tôi về đây. Thôi cô cứ đi đâu thì đi, còn để cái thằng cháu này ở lại với tôi thì Con này là con của cháu thì cháu phải mang đi theo. Bác đúng rồi, nhưng mà bác chỉ nhận cháu không nhận. cô đã lấy về Con thì bản con sao cho tôi rồi thì giờ trách con nhiệm không cho cho rõ cháu ràng để cháu con tôi này rồi. con phải đi đâu con cũng phải mang con của con đi theo. Đấy Con cứ ở đây với bố. Anh không được kéo con của tôi. Bây giờ anh nói với em nhé, chẳng nhẽ mang con về đây cho bố cho tôi nhận chính Đấy xác là tôi em, để anh con nhận làm. con anh phải nhận cả em. Bây giờ anh không nhận con rồi anh nhận con rồi anh không nhận em thì em để con của em ở đây được. không thể thế Em con một thì mình là đã nuôi con vất vả bằng ngày năm rồi, em không thể cho con của em ở đây với anh một mình. chả lẽ là cô lại đòi ở với cái thằng con trai tôi ấy thì Con cháu phải đưa cô phải cháu cháu phải phải cháu cháu thôi. cháu một mình cháu nuôi con này, con không ở đây với Con ở đây với bố. không ở đây đâu, con đi theo mẹ. Cô đi về đi. Cháu phải ở đây với bà Anh thôi. chỉ nhận được mỗi con của Bà đang em nuôi anh ở ở lại lại với với cô không nhận em thì làm sao mà em bỏ con của em ở đây được. Ở Em đây đã với một mình nó vất vả Thôi, nuôi cô con. cứ Con từ cho đây ở đây. đi đi. Còn Con đi đâu con cũng phải đưa Em cứ con để của con con đây đi cho theo anh bác. nói. để Con thằng không cháu để ở đây cho tôi. con Cô thì- không thể mà đưa thằng cháu tôi đi được, tôi đã nói rồi. Bác Đấy là con của cháu, bác không có quyền gì cầm cháu cả. tiền, nhưng mà bây giờ là giọt máu củ cho tôi Đây không là để con cho nó đi lang thang. Đây là con của em đẻ ra cơ mà, không phải anh đẻ đâu. Không để cho thằng con tôi, Anh chỉ thằng làm cháu bố tôi thôi. đi lang thang theo cô được. Để cho Bây giờ anh mới biết sự thì anh Con này bố con. bác để con đi ở đây với bà con. anh đi Cho con ở anh đây. đừng có làm gần mẹ con của em. Anh chỉ nhận mỗi con, anh không nhận em, anh cháu vào đây. Cháu ở đây với bà. Con đi ra xe con. Em nhé. Con đi ra xe. Sao Bà cô làm không được kiểu này để là ra tôi con không của- đồng ý tí gì con cả. của con anh đi về đi. Cô làm Anh kiểu không, này tôi anh không đã đồng không ý. nhận em rồi, anh không được bao giờ Mẹ đi nhận con đâu. Em nhá. Bác Đưa con ở bác đây bây giờ là Cô làm mình cái này không là- có quan hệ gì mẹ con ở đây, anh không có quan hệ. Ba ơi, mẹ đi dắt cháu về đi. Cháu ở đây với bà. Không được, con chạy ra ngoài kia đi. Em ơi, nếu em muốn cho con ở đây thì mấy hôm cho anh đi đón con này. Con đây. Thế con tên con là gì? Tên con là Hiếu. Hiếu à? Vâng. Thế là con cứ theo mẹ đi, sau là mấy hôm bố lại đón Anh con không nhá. cần phải biết tên con là gì đâu, anh Bố đã với không bà nhận đi đón con nhé. em Con rồi, anh cứ đừng có hỏi. theo mẹ Tên con của con. đi thì mẹ con không cho con ở đây thì mấy hôm nữa bà với bố con đi đón con nhé. Con nhớ ở nhà bố ở đây, hôm nào về với bố nhá. Đấy, nhà con ở đây nhé. Là con nhớ bố, nhớ bà, con lúc nào con về đây cũng được. Thôi mẹ con đã không cho con ở đây rồi thì con lúc nào con qua lại thì nhà bố ở đây nhá. Con sau này con lớn rồi con biết ở đây nhá. Anh đã không nhận em rồi, anh không có quyền gì gặp con của em cả. Có con là có em, không có con Em là đưa con anh đi là em phải chăm sóc tốt đấy nhá. Không em bỏ chăm linh tinh đâu được nhé. 13 năm rồi, anh không cần phải lo. Em đi. Bây giờ mẹ con mình thì làm cách nào mà lấy thằng bé nó về nó ở với. Giờ đấy mẹ cũng thương hại nó lắm. Không lâu ngày mới nhận được cháu, giờ này cháu lại đấy nó lại lôi đi đắng rồi. Về đi mẹ. Thôi có gì về nhà mình nói chuyện. Thôi mẹ, biết là thương cháu thật nhưng mà thôi chứ. Ngoài với cả cháu ở giờ này nó lôi cháu đi thì mẹ em thương thật. Đấy con ạ, bây giờ không biết làm sao mà lấy cháu của bà của mẹ về mà con trai của con về ở để rồi nối dõi chồng đường nhà mình đấy con ạ. Mẹ thương nó thật đấy. Thôi mẹ cứ bình tĩnh đi. Con nghĩ rằng là chắc là mẹ nó có ý định gì
cũng đưa con về đến đây rồi, đưa cháu về đến đây, đến nhà mình rồi, thì bây giờ mẹ nó còn yêu cầu là cả mẹ cả con ở cùng nữa thì nó cũng rất là khó khăn, nên là bây giờ chắc là mẹ đưa con đi một thời gian nào đó, xong hai nữa là con nó cũng lớn rồi, nó cũng biết nhà cửa mình ở đây rồi, sẽ nó không bỏ mẹ con mình đâu, nên là mẹ cứ bình tĩnh đi, xem xét là mai mình tính sau. Nhưng mà thương thằng bé quá thôi mà con ạ, vì nó sống thiếu thốn tình cảm của bố hàng hơn chục năm nay rồi, bây giờ nó tìm được này nó mừng vui, nhưng mẹ nó lại khăng khăng là lấy nó đi. Mẹ giờ mẹ biết nghĩ thế nào được, giờ cách gì mà lấy được thằng cháu ở lại với mẹ, cho mẹ nó khuây khoái tuổi già, mẹ đỡ suy nghĩ. Vâng, để con cũng rất buồn, nhưng mà cũng hết cách rồi, không biết làm thế nào được mẹ, cứ từ từ thôi. Lúc nãy mẹ con này cũng buồn, nên là không được đưa ít tiền, mà thôi chắc là sau này mình vẫn còn có cơ hội vẫn gặp thôi mẹ. Con cũng đang nghĩ là nó có ý đưa con lên đây thì là nó để con đây cho con nuôi dưỡng, mẹ con mình nuôi, nhưng mà là không biết là ý đồ nó cũng là để nghĩ như thế này thì cũng thấy rất khó nghĩ. Và hai nữa mẹ cũng đã bảo tôi thì con Hạnh đấy thì cũng nuôi con cũng lớn rồi, thì mình cũng đưa ít công nuôi dưỡng hồi xưa, mà nó cũng không đồng ý, thì bây giờ cũng không biết tính toán kiểu gì nữa mẹ. Cái ý mẹ cũng từng bảo á, mẹ suy nghĩ từ hôm gặp cháu đấy rồi, bảo bây giờ nhận ra xác nhận của đúng cháu mình rồi, là mẹ trong tâm của mẹ là cho nó một số tiền để cho nó đi, cho nó mua đất mua cát nó khắc ở, hoặc nó đi làm vốn làm liếng nó để lấy lại đứa cháu đấy của mẹ. Cái cháu bây giờ là chính xác là cháu đích tôn của mẹ rồi, dòng dõi của mình rồi, nên bây giờ nối dõi tông đường của mình, bây giờ nó lại làm cách này, không hiểu là nó còn có ý đồ gì đâu. Nếu thế thì hai mẹ con mình, con cứ vào trong xem là nó ở cái quán trọ làm bánh làm phở gì đấy, thì xem nó còn để hai mẹ con còn ở đấy không, thì lúc ý mẹ con mình lại vào nói chuyện nó xem như thế nào. Nó ý nó về nó suy nghĩ xem là nó, một là đấy, nó phải có cái thuận lợi của nó để cho bây giờ con nó đang không có thiếu thốn tình cảm của bố nó, thì chắc là nó phải nghĩ lại thôi. Thì nó gặp bố nó rồi thì bây giờ nó được có người nuôi dưỡng cho con nó thì nó tốt ở sự rồi, thì chắc là nó nghĩ thôi, cứ biết thế ạ. Mai kia mẹ con mình vào xem, không nói chuyện với nó sao. Chuyện này thì cũng hơi khó đấy, con nghĩ là chắc chắn con Hạnh này về đưa con về chắc chắn là không có suy nghĩ là khác. Ôi, cái con này không vừa đâu, con nào mẹ nó đi va chạm xã hội hàng mười mấy năm trời rồi, lại đưa con lại đây là nó không vừa. Đấy. Nó đánh cả tài sản của mình, xe của mình thì bán như thế, mà trong cái đó là hơn chục năm nay nó lại quay lại lấy con nó mang vào để cho mình để nhận con nhận cháu. Thế mình đã xét nghiệm nhận ra rồi, mà bây giờ nó lại đổi mặt luôn, nó lại lôi con nó đi. Con cứ nghĩ là chắc là gặp thì khó khăn, xong là đưa ra con nha, xong là mẹ con mình nhận chính xác là con của mình, cháu của mẹ, thì bàn cách cùng nhau nuôi, hay là để con ở đây cho mẹ con mình thôi. Thế bây giờ nó lại giở trò như thế này thì đương nhiên là chắc nó có ý đồ, vì nó tính kiểu gì rồi, cho nên nó chỉ làm để cho mẹ con mình biết là chính xác là cháu con của mình, sau là nó lại làm ý đồ khác. Bây giờ nó đã như thế rồi thì mẹ cứ nghĩ đơn giản là nó nhận được, mang lên để cho mình chấp nhận là con là cháu của mình rồi, thì là nó buông thả để cho thằng bé ở đây. Không ngờ nó lại đấy, hôm nay nó lại lôi con nó đi như thế. Mẹ còn rất cả nước mắt thương thằng bé. Thế còn con ấy rất cư xử khó cư xử thật đấy, mà bản thân mẹ bây giờ cái Tuyết ấy, bây giờ là vợ con ấy, đang nhiên là nó phải chịu cái nỗi đau nước mắt đấy, vì là nó đang suy nghĩ
ở với con là hạnh phúc rồi, vợ chồng chồng nó rồi. Thế bây giờ đang nhiên là con lại nhận đứa con thì nó không biết là nó có tha cho con, là nó chỉ lo con là bây giờ lại nhận cả mẹ đó, nhưng mà mẹ khăng khăng là không nhận mẹ, chỉ nhận đứa con thôi, đứa cháu thôi. Nhưng mà cái Tuyết nó có nghĩ được như thế không? Thế thì làm gì nó đồng ý mà nhận mẹ ở đây, nhận mẹ cò ở đây, thì nhận cháu thì may ra mình nói có khi là vợ con biết nó có khi còn thông cảm được, chứ chứ còn bảo cho mẹ nó ở đây thì mình Ồ, phải mẹ chắc ở chắn đây, ở đây được. mẹ ở đây mẹ không nhất trí, dứt khoát là một ai là ai mẹ không nhất trí cho cái Hạnh ở đây Vâng. bằng giá nào. Thì nếu mà tối thiểu quá không thể mà chấp nhận được thì lúc ấy mình đành phải nhờ chính quyền này còn. Vâng. Vui em nhỉ, nói chung làm việc mệt nhưng mà có hai vợ chồng cùng nhau làm này thì cũng vui. Cảm ơn anh đã hộ em. Chứ anh quạt này xong là mình làm rào cho gà ở, xong là mình làm cho nó làm cho nó đẻ trứng ra, xong làm cho nó đêm nó ở đây, xong khi nào cái này họ mình làm cái to đẹp vào nhỉ, làm dài lên trên kia, Cứ làm tạm. làm dài lên trên kia, sau đó mình nuôi gà rất nhiều, xong rồi mang đi bán ở các quán này. Làm gà sạch ấy, cho nó thả vào vườn cam này. Thế nó bảo là như gà thiến. Gà thiến, gà ta, xong là đêm đến lúc nó to cho nó lên ở chỗ trên cành bưởi này, ngủ đấy. Làm gì cũng không làm được. Nghĩ đến chồng thì buồn. Chồng có giải quyết được cái vấn đề này không? Có là giải quyết đi. Bị sao rồi? Cho cái thằng bé. Mười mấy năm qua là không biết mặn bố, hôm nay biết mặn bố. Rất là xúc động lắm rồi. Nó vui lắm. Bây giờ biết chính xác con của anh ấy rồi. Con sẽ cùng bố con. Tuyên bây giờ không biết đi đâu chuyện nữa.